Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Bảo quản rau theo cách này, không cần tủ lạnh luôn. 3 ngày rồi mà rau củ quả nó tươi xanh như là mình mới mua về vậy đó. Thích ghê chưa? Ngày xưa nhà không có tủ lạnh, mình cứ làm cái cách bảo quản rau trong cái nồi như vậy nè. Mình để được cả tuần luôn mà rau nó vẫn còn tươi xanh. Nếu cô chú anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn thực hiện cách làm. Có những cái loại rau khi mình bảo quản trong tủ lạnh á, nó rất là khó, ngay cả khi xà lách cũng vậy nữa. Cũng chỉ độ được vài hôm là nó sẽ bị hư. Ngày xưa Việt Nguyễn còn nhỏ, cứ thấy bà ngoại mỗi lần Tết đến á, là hay bảo quản rau theo cái cách truyền thống như vậy nè. Mình bảo quản được qua Tết luôn mà rau vẫn còn tươi xanh. Thêm ít khổ qua, dưa leo, cà chua. Rau củ mình bảo quản á, thì nó cũng y như là mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh vậy đó. Mình cũng phải cần cắt bỏ những cái phần gốc đi để cho nó gọn. Mình thấy những cái lá nào mà nó hư và nó sâu, nó dập nữa, mình tách bỏ ra hết. Nếu mà nó còn sót lại những cái lá hư á, là cái rau của mình nó dễ bị lây lắm, nó lây rồi cái nó hư hết luôn à. Cái xà lách này cũng vậy nữa, anh chị em mình phải lựa những cái lá hư mình bỏ ra nha, mình tách ra. Cái phần gốc bên dưới nè, mình cắt, mình làm mới cái phần gốc á, thì mình sẽ bảo quản được lâu hơn. Nhiều lúc ở trong gia đình có đám tiệc mà mình cho vào tủ lạnh á, thì nó chiếm diện tích rất là nhiều. Mình bảo quản rau theo cách này, nó sẽ thuận tiện công việc của mình nhiều hơn. Cái rau húng lủi mình bảo quản rất là khó. Để bây giờ mình cắt thêm một ít rau húng lủi luôn, mình bảo quản. Mình trồng cái rau húng lủi thủy canh này nè, rất là dễ, mà mình cũng không cần phải tưới luôn. Cứ 5-10 ngày, mình chăm nước cho nó đầy vô, rồi cái nó hút nước từ từ. Cứ vậy mà mình cắt ăn hoài à. Anh chị em mình quan tâm cách trồng rau húng lủi trong cái chai nhựa này nè. Việt Nguyễn để cái đường link ở bên dưới nha. Khi mình thấy cái lượng nước ở bên dưới của chai nhựa nó gần hết rồi đó, cái mình chăm vô để cho nó hút từ từ lên. Cắt thêm ít lá húng lủi nữa mà cái mâm rau nó thơm lừng luôn. Giờ mình sẽ đi rửa cái phần rau này. Anh chị em mình quan tâm cái cách bảo quản rau hôm nay á, thì mình đừng tua qua cái công đoạn rửa rau nha. Vì cái công đoạn rửa rau nó cũng rất là quan trọng. Như cái trái cà chua này, mình sẽ cắt bỏ bớt cái phần cuống. Mình làm mới cái cuống như vậy á, thì nó sẽ rút cái lượng nước lên và nó sẽ làm cho cái trái cà chua của mình được tươi lâu hơn. Lẫn cả cái trái khổ qua, mình cũng cắt bỏ bớt cái phần cuống. Mình làm mới cái cuống á, thì nó sẽ rút cái lượng nước nhanh hơn. Bây giờ mình sẽ rửa sạch hết cà chua, dưa leo, xà lách, rau thơm gì đó. Mình rửa sạch hết qua 2-3 lần nước. Rau củ quả sau khi mình rửa sạch rồi, anh chị em mình sẽ sử dụng khoảng 4 lít nước. Nó cũng tùy theo cái số lượng rau nha. Mình sẽ cho vô đây 1 muỗng cà phê muối. Mình cho muối vô cái lượng nước này, mình sẽ khuấy lên cho nó tan ra hết. Và sau đó anh chị em mình sẽ cho cái phần rau mà mình đã rửa rồi á, mình cho vô mình ngâm. Mình cho hết tất cả vô mình ngâm. Mình ngâm nó độ khoảng chừng 5 phút thôi, mình sẽ vớt ra. Mình rửa rau trong cái nước muối pha loãng như vậy. Trong cái quá trình mình bảo quản rau á, cái vi khuẩn nó sẽ không có xâm nhập vào trong những cái vết cắt mà mình đã cắt cái rau trước đó. Rau mình ngâm ở trong nước muối pha loãng được 5 phút rồi. Bây giờ mình sẽ vớt ra. Cô chú anh chị mình lưu ý á, là cái nước này pha loãng muối thôi nha. Mình sử dụng 4 lít nước mà chỉ có 1 muỗng cà phê muối à. Mình không nên cho muối quá nhiều vào trong cái thau nước để mình ngâm rau. Nếu mình sử dụng nhiều muối á, là cái phần rau nó dễ bị dập lắm. Mình bảo quản nó sẽ không có được lâu. Rau á, thì mình cũng đã rửa sạch rồi. Mình sẽ sử dụng một cái rổ, mình cho rau vô. Rau mình cho vô rổ, mình sẽ dựng đứng nó lên. Lẫn cả cái cà chua, mình cũng sẽ cho cái phần cuốn nó nằm ở bên dưới. Mình dựng đứng nó lên như vậy á, thì nước nó sẽ không có đọng lại trên những cái vòm lá của rau. Và từ đó cái rau của mình á, nó chỉ có tươi thôi, chứ nó không có bị úng. Mấy cái rau thơm cũng vậy luôn, mình cũng dựng đứng nó lên. Nếu mà mình sợ nó chiếm diện tích á, thì mình cho nó nằm nghiêng qua như vậy.
Nhưng mà anh chị em mình lưu ý á, là cái phần gốc của rau nó phải nằm sát ở dưới cái đáy của cái rổ. Ở đây mình cũng sắp xếp cho nó vô hết trong cái rổ rồi. Những cái phần gốc ở bên dưới á, là nó nằm sát ở dưới cái đáy của cái rổ hết nha. Giờ mình sẽ sử dụng một cái nồi mà nó tương đồng với cái rổ. Mình sẽ cho vô cái nồi này khoảng 300 ml nước thôi. Mình cho một ít nước vô để nó có cái hơi nước á, thì cái rau của mình nó sẽ được tươi lâu hơn. Cái lượng nước trong nồi á, nó không tới nửa lóng tay đâu nha. Giờ mình sẽ đặt cái rổ rau vô trong cái nồi. Trong cái nồi nó có một ít nước á, thì cái phần gốc của rau á, nó sẽ hút nước và nó làm tươi cái rau của mình. Nhưng nếu mình cho nhiều nước quá thì nó dễ bị úng. Mình kiểm tra xem cái lá nào nó dập á, thì mình cắt bỏ. Ở đây nó có cái lá, chắc cái bà sâu nào bà ăn á, nên lá nó lủng tùm lum tùm la hết. Giờ mình sẽ lấy cái nắp, mình sẽ đậy kín cái nồi rau này lại luôn. Nếu mình dùng thường xuyên á, thì mình sẽ lấy ra mình dùng. Còn nếu như mình không dùng á, thì mỗi ngày á, mình nên mở cái nắp này ra một lần. Mình mở ra chừng 3-4 phút thôi, mình đậy lại cho cái rau nó được thoáng khí và mình đậy nắp lại tiếp tục. Cái nồi rau ở đây Việt Nguyễn bảo quản được 3 ngày rồi. Bây giờ mình sẽ lấy ra để cô chú anh chị em mình xem. 3 ngày rồi mà nó tươi trong luôn, như là mình mới mua ở ngoài chợ mang về vậy đó. Trái hủ qua nè, tươi rói luôn. Dưa leo cũng vậy, lẫn cả rau, tươi mà cứng ngắc luôn á. Cà chua cũng vậy luôn, nhìn thích ghê chưa. Không cần tủ lạnh luôn mà rau vẫn tươi trong. Để bây giờ Việt Nguyễn lấy ra từ từ, cô chú anh chị em mình xem nha. Trái nào nó cũng tươi như trái mới mua vậy. Cái lượng nước trong nồi á thì rau nó cũng có hút một ít, nhưng mà nó hút cũng không có nhiều lắm, cũng không đáng kể. Do lúc đầu mình rửa sạch mình ngâm trong nước rồi đó, nên nó cũng không có hao nước nhiều. Cái gốc của xà lách á thì nó ngả qua màu hơi đen, nhưng mà như vậy là cũng quá tươi rồi. Còn rau thơm nè, cái phần gốc nó cũng như là cái lúc mình mới mua vậy đó. Nó có vài ba cái lá là nó hơi đen đen thôi, nhưng mà vẫn ngon. Cách bảo quản rau tươi lâu theo kiểu truyền thống, không cần tủ lạnh, rất là tiện lợi luôn. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách bảo quản rau đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.